Tưởng rằng chuyến thăm trăm năm cho sự cố gắng nặng nề mênh mông, em cũng hết mân nồng. Không sớm thì muộn cùng bước, anh nào biết trước rằng sẽ bản thân. Cách đối xử anh quá nhu nhược, anh đây nỡ vô tình làm em phất lối vô hình. Trong ánh mắt của em bình minh như bóng đêm đã ẩn định, ngược đãi suốt tháng năm dài ấm ức nỗi nhu hoài. Em mệt nhoài không nói, câm lặng cương quyết dừng lại. Tội lỗi bản thân anh quá nhiều rồi, em chẳng thể chịu nổi. Nhẹ nhàng trôi đi khắp bốn phương trời, nước mắt rơi lòng nhói, lạc giữa thế giới hơn 8